Trên chiếc ghế ngoài hiên là mấy gói hạt rau vừa mua. Dưới chân ghế, bình thuốc diệt cỏ vẫn còn đặt đó. Hạt rau thì mình lựa từng gói đem về gieo. Còn những cây tự mọc ngoài sân, nhiều khi chưa kịp biết tên đã bị nhổ bỏ hoặc phun thuốc. Có những cây mình tốn tiền để trồng, cũng có những cây tự lớn lên rồi mình lại tốn tiền để loại bỏ. Trong 6 loại hôm nay, cô bà để loại gần gũi nhất ở vị trí số 1. Nhiều gia đình Việt đã từng đưa nó vào bữa cơm, nhưng khi mọc ngoài khe sân, nó rất dễ đứng lẫn với một cây bò sát gần giống, bẻ thân ra lại có nhựa trắng. Một cây ăn được, cây còn lại tuyệt đối không nên nhầm. Cô bà chưa nói tên vội. Mình đi hết một vòng sân, đến vị trí cuối cùng các bác sẽ hiểu vì sao chỉ nhìn thoáng qua là chưa đủ. 6 loại này chủ yếu xuất hiện ở vùng ôn đới. Sân vườn Việt Nam chưa chắc có đủ. Nếu bắt gặp, các bác chỉ nên sử dụng khi đã nhận diện chính xác và biết rõ cây mọc ở nơi sạch, chưa từng phun thuốc. Không chắc thì cứ để nguyên. Bây giờ mình bắt đầu từ bãi cỏ trước nhà. Số 6 là Taraxacum officinale, loài bồ công Anh quen thuộc ở nhiều vùng ôn đới. Giữa mặt cỏ được cắt phẳng, cụm lá của nó xòe sát đất. Cuống hoa rỗng, không mang lá, không phân nhánh. Mỗi cuống chỉ có một đầu hoa vàng. Lá mọc thành vòng ở sát gốc. Đến lúc hoa già, cả đầu hoa đổi thành quả cầu lông trắng. Cái hay nằm ở cách mình gọi cây. Khi nằm trong một vườn rau và được nhận diện rõ, lá non của Taraxacum officinale từng được dùng như rau có vị đắng. Khi mọc giữa thảm cỏ, nó lại thành cỏ xấu. Rễ cọc khá sâu, chỉ bứt lá thì cây thường mọc lại. Sức sống ấy làm người chăm cỏ khó chịu, chứ cây không tự nhiên thành thứ có hại chỉ vì mọc sai chỗ mình muốn. Hoa vàng chưa đủ để kết luận. Ở Việt Nam, tên bồ công Anh còn được dùng cho nhiều cây khác. Ngoài tự nhiên, cũng có loài nhìn khá giống. Các bác phải ghép nhiều chi tiết. Vòng lá ở gốc, cuống rỗng không lá, không phân nhánh, một cuống một đầu hoa. Bãi cỏ vừa phun thuốc hoặc thường có chó mèo chạy qua thì dù đúng loài cũng không hái. Bài học ở đây gọn thôi. Nhiều khi chữ cỏ dại chỉ có nghĩa là cây mọc ngoài kế hoạch của mình. Men theo bãi cỏ, mình tới chỗ đất vừa xới tạnh luống rau. Ở đây nghịch lý lộ ra rõ nhất. Số 5 là Chenopodium album, thường gọi bằng tên tiếng Anh Lamb's Quarters. Loài này chưa có tên Việt thật thống nhất. Trong luống, hạt rau mình mua đang chờ nảy. Ngay mép luống, Chenopodium album đã tự mọc lên trước. Cây non xanh nhạt, phần ngọn và lá mới đôi khi phủ một lớp trắng mờ như bụi phấn. Nó thích nơi đất vừa bị đào, vung hoặc xáo trộn, nên càng chăm chuẩn bị luống, mình càng dễ thấy cây ở rìa. Chenopodium album cùng họ với một số cây rau quen, nhưng chuyện ấy không giúp nhận diện bằng cái nhìn đầu tiên. Lá trên cùng một cây có thể đổi hình theo tuổi và vị trí. Lớp trắng ở ngọn chỉ là manh mối. Phải xem toàn cây, đối chiếu đúng Chenopodium album và loại trừ những loài gần giống. Nếu đã chắc loài và biết rõ đất sạch, người ta thường lấy lá non, nấu chín rồi dùng vừa phải. Cây có thể tích lũy oxalat hoặc nitrat tùy nền đất, lượng phân và điều kiện mọc. Một cây xanh tốt cạnh chỗ bón nhiều phân chưa chắc là món nên hái nhiều. Cô bà cũng không khuyên gom hạt hoang dại về làm bột hay gieo mầm. Hình ảnh đáng nhớ là thế này. Mình đang cúi chăm luống rau đã mua hạt, còn tay kia nhổ một cây tự mọc có lịch sử được dùng làm rau. Bước trở lại phần cỏ thấp, các bác sẽ gặp một nhóm cây dễ bị gọi chung chỉ vì cùng mang 3 lá. Số 4 là cỏ 3 lá, thật thuộc chi Trifolium. Nhiều loài Trifolium có 3 lá chét hình bầu dục hoặc cườn tròn, đôi khi hiện một vệt nhạt trên lá. Hoa tụ thành đầu tròn, màu trắng, hồng hay đỏ tùy loài. Phải biết chính xác mình đang nhìn loài Trifolium nào. 3 lá chét chưa bao giờ là giấy chứng nhận cây ăn được. Cỏ 3 lá còn cho mình nhìn xuống đất. Trên rễ
có thể xuất hiện những nốt nhỏ nơi cây sống cùng vi khuẩn giữ đạm từ không khí. Nghe vậy, nhiều người tưởng trồng cỏ ba lá cạnh cà chua là đạm sẽ chạy ngay sang cho cà chua. Không phải, phần đạm ấy chủ yếu nằm trong hệ thống của cây và trở lại đất dần khi rễ già, lá rụng hoặc phần cây bị cắt rồi phân hủy. Dùng trifolium làm cây che đất hay luân canh, phải tính cả thời gian và cách xử lý phần cây sau đó. Để cỏ ba lá nở, những đầu hoa cho ong thêm chỗ kiếm ăn. Tuần nào cũng cắt sát thì phần lợi này gần như không còn. Giữ hay cắt vì vậy tùy mục đích của khoảng sân. Không phải cứ nghe cây tốt cho đất là để nó lan khắp nơi. Một số loài trifolium có lịch sử dùng làm thực phẩm với lượng nhỏ, vẫn phải đúng loài, đúng nguồn sạch và dùng vừa. Không nhặt hạt cỏ ba lá hoang về làm mầm vì khó kiểm soát cả loài lẫn nhiễm bẩn. Những lời gắn cây với hormone hay thuốc chữa bệnh cũng bỏ qua. Mình đang học cách nhìn cây và hiểu đất, không tự kê toa từ bãi cỏ. Rời chỗ nắng, mình đi sát chân tường. Ánh sáng ở đây dịu hơn. Một cụm cây nhỏ cũng có 3 lá chết, nhưng mỗi lá lõm ở đầu như trái tim. Số 3 là chua me đất thuộc chi Oxalis. Đây là bài kiểm tra cho thói quen nhìn quá nhanh. Trifolium và Oxalis đều có thể mang 3 lá chết, nhưng đặt cạnh nhau sẽ thấy khác. Lá Oxalis thường mỏng hơn, hình tim rõ hơn, có lúc khép lại khi trời tối hoặc nắng gắt. Hoa nhỏ có 5 cánh. Cỏ ba lá thật thường có lá chết bầu dục hơn và hoa tụ thành đầu. Đừng chỉ nhớ câu lá hình tim là Oxalis, rồi hôm sau ra sân hái. Màu lá, dáng thân và kiểu hoa còn thay đổi giữa nhiều loài Oxalis. Phải xác định đúng loài bằng nhiều dấu hiệu. Nếm vị chua không phải cách thử cây an toàn. Vị chua đến từ axit oxalic, một lượng nhỏ của đúng loài từng được dùng để tạo vị cho món ăn, nhưng không phải thứ để hái đầy rổ. Người có bệnh thận, từng bị sỏi thận hoặc đang phải hạn chế oxalat nên tránh hay hỏi bác sĩ trước. Trẻ nhỏ dễ tò mò vì vị chua. Người lớn càng cân nhắc các em không tự hái cây dại bỏ vào miệng. Đi thêm một đoạn tới gốc ẩm mát, nơi nắng ít chiếu thẳng. Ở vườn ôn đới, cuối đông hoặc đầu xuân, khi nhiều hạt rau còn nằm trong khay ươm, một mảng xanh thấp đã trải ra trên đất. Số 2 là chickweed, Stellaria media. Cây này lấp đúng khoảng trống mùa mát. Nó bò thành mảng, lớn khi trời còn lạnh dịu, rồi thường xuống sức lúc thời tiết nóng lên. Vì vậy, chickweed không phải loại rau cho quanh năm. Điều đáng chú ý nằm ở thời điểm nó xuất hiện. Sớm hơn nhiều cây gieo ngoài trời và ngay trong những gốc ẩm mà sang hè sẽ bị cây khác che kín. Muốn nhận diện Stellaria media, nhìn lá mọc đối trên thân. Dọc thân thường có một hàng lông nhỏ chạy theo một phía. Hoa trắng bé, có 5 cánh, nhưng mỗi cánh dẻ sâu, nhìn thoáng giống 10 cánh. Cô ba nói thường có, vì một hàng lông hay một bông hoa giống ngôi sao vẫn chưa đủ. Cần xem nhiều phần của cây và so sánh với loài dễ nhầm. Lá và thân non của đúng Stellaria media xuất hiện trong một số cách ăn truyền thống. Cây có saponin nên không khuyến khích dùng nhiều. Nấu chín kỹ có thể làm giảm bớt lượng này. Người mới nhận diện càng không nên hái cả mảng xanh chỉ vì thấy hoa khớp một bức ảnh. Lấy ít từ nguồn đất sạch, kiểm tra lại, rửa kỹ rồi mới cân nhắc. Sai một chi tiết thì để cây nằm yên. Vòng sân gần khép lại, cô ba đưa các bác tới chỗ nóng nhất, khe giữa 2 viên gạch, mép chậu hoặc khoảng đất mỏng hứng nắng trưa. Ở đó có một cây bò sát đất mà nhiều người Việt nhìn khá quen. Số 1 là rau sam Portulaca oleracea. Thân rau sam thường mọng, bò lan, đôi khi ánh đỏ. Lá dày, nhẵn, giữ nước tốt, hoa nhỏ màu vàng và mở rõ khi có nắng. Cây chịu được chỗ nóng, đất nhanh khô, nơi nhiều loại rau mềm khó đứng lâu. Một đoạn thân bị đứt
nhưng còn nằm trên đất ẩm vẫn có thể bén rễ. Vì vậy, rau sam được hái làm rau ở nơi này lại bị nhổ như cỏ ở nơi khác. Trong bữa cơm Việt, rau sam không xa lạ. Người ta dùng ngọn non để luộc, nấu canh hoặc xào. Nhưng quen tên không đồng nghĩa tên nào bò sát cũng chắc chắn là rau sam. Cùng kiểu chỗ mọc ấy có thể xuất hiện cỏ sữa bò sát thuộc chi Euphorbia. Cô ba ngắt câu ở đây để các bác nhớ, thấy nhựa trắng thì dừng. Nhiều loài cỏ sữa bò sát tiết nhựa trắng khi thân bị bẻ. Nhựa có thể gây kích ứng và cây không được dùng thay rau sam. Lá cỏ sữa thường mỏng hơn hay mọc đối. Một số loài có vệt sẫm trên lá. Rau sam thật có lá mọng hơn và không có dòng nhựa trắng kiểu ấy. Tuy nhiên, không thấy nhựa trắng vẫn chưa phải bằng chứng cuối cùng. Cây có thể bị dập, quá khô hoặc mình kiểm tra không đúng chỗ. Phải nhìn cả thân, cách xếp lá, hoa, kiểu bò và đối chiếu Portulaca oleracea bằng nhiều nguồn đáng tin. Không chắc thì bỏ. Tuyệt đối không nếm để phân biệt. Rau sam mọc trong khe ven đường, chỗ nước bẩn chảy qua hay sân từng xịt thuốc cũng không dùng. Nếu đúng loài và nguồn sạch, vẫn rửa kỹ, chọn phần non lành, rồi thử lượng nhỏ như với một thực phẩm mới. Người mang thai, có bệnh nền hoặc dùng thuốc cần hỏi người có chuyên môn thay vì nghe lời truyền miệng rồi ăn thường xuyên. Đi hết một vòng, gói hạt giống vẫn nằm trên ghế, bình thuốc vẫn đặt bên cạnh. Mua hạt không sai, nhổ cỏ cũng không sai. Sai ở chỗ tay mình làm trước khi mắt kịp nhìn và đầu kịp gọi đúng tên. Lần sau gặp cây tự mọc, cứ dừng tay một chút, gọi đúng tên rồi mới quyết định.